Trong tầm giá 18 triệu đồng, GVN mang đến cho anh em thêm một sự lựa chọn vô cùng hấp dẫn với tên gọi GVN A10s. Bộ máy mang trong mình vi xử lý Ryzen 5 Series 3000 mới nhất đến từ đội đỏ, kèm theo đó là card đồ họa RX 5600 XT mới nhất. Nếu bạn là fan của đội đỏ hay đơn giản yêu thích một cấu hình có giá cả phải chăng mà lại cái hiệu năng tốt, gánh tốt cái tựa game đình đám và cái tác vụ đồ họa trên thị trường hiện tại thì xin mời tiếp tục chiêm ngưỡng bộ máy này nhé. Sau đoạn video vừa rồi, hẳn anh em đã thấy được chân dung tổng thể của GVN A10s. Còn bây giờ, hãy cùng mình khám phá ngay hiệu năng thực sự nha. Với trò chơi đầu tiên, Liên minh huyền thoại, với lối chơi đại chiến thuật, những pha quăng chiêu thần thánh nhiều hiệu ứng, chắc chắn không hề hấn gì với GVN A10s. Tại mức setting tối đa cùng độ phân giải Full HD, GVN A10s dễ dàng gánh trọn những pha combat với FPS luôn duy trì trong mức trên 130 khung hình trên giây và vẫn duy trì mức nhiệt độ thấp và hoạt động nhẹ nhàng. Với CPU và GPU không bao giờ chạy quá 40%. Đến với tựa game cũng đông đảo người chơi nhất nhì Việt Nam hiện tại, CSGO. Mức thiết lập đồ họa cao cùng những cảnh bắn nhau nảy lửa, combat tốc độ cực cao cũng chẳng là gì so với GVN A10s. Với FPS trung bình rơi vào hơn 130 khung hình trên giây, bạn sẽ có một trải nghiệm cực kỳ mượt mà với chính dàn máy này. Tựa game tiếp theo được đem ra thử sức là GTA 5 với mức thiết lập đồ họa Ultra rất đẹp mắt, những pha cà khịa phá làng phá xóm của anh da đen hay những pha lái xe tốc độ bàn thờ lẫn trốn sự truy đuổi của cảnh sát thì GVN A10s vẫn tỏ ra vô cùng mạnh mẽ. Hầu như FPS luôn rơi vào khoảng 70 khung hình trên giây. Đôi lúc máy có hiện tượng khựng nhẹ chỉ còn 60. So với những gì chiếc máy này có thể làm được, anh em thoải mái chiến game rồi nhé. Bây giờ chúng ta hãy cùng thử một tựa game nặng hơn và đương nhiên không gì khác ngoài PUBG, tựa game sinh tồn vô cùng hot tại Việt Nam. GVN A10s ở mức giá 18 triệu, dĩ nhiên khi loot đồ, chạy bo ở thiết lập 2 setting cực kỳ mượt mà.
với FPS trung bình dao động khi nhặt đồ nhẹ nhàng cũng phải hơn 120, còn khi chạy trên xe cơ giới bắt buộc máy phải load nhiều khung cảnh và chi tiết hơn cùng một lúc. Số khung hình bây giờ vẫn ổn định với mức hơn 100 FPS, thậm chí khi combat khu thực sự đông người thì FPS luôn được duy trì ở mức trên 60. Anh em có thể tự tin chiến game với bộ máy này rồi nha. Apex Legends là tựa game cuối cùng được đem ra thử sức máy với thiết lập đồ họa cao nhất. Máy cho ra hiệu năng rất ấn tượng, các hiệu ứng đổ bóng, tia nắng, cháy nổ hoành tráng không thể làm khó được máy. FPS luôn duy trì ở mức trên 100, tiệm cận 144, bất luận combat hay chạy bo. Với một game ngày càng nặng, đồ họa ngày càng cải thiện đến tầm game AAA như Apex Legends thì sức mạnh của Athenes quả thực khiến cho bạn an tâm khi xông trận thể hiện bản lĩnh ở bất kỳ tựa game nào. Thật tuyệt vời đúng không các bạn? Nếu đã rủng rỉnh hầu bao và cần một dàn máy mạnh mẽ, đừng quên đến ngay showroom GVN để trải nghiệm thực tế bộ máy nha. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.